Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Hôm trước Vành Khuyên đã chia sẻ cho mình cách tận dụng đầu tôm, vỏ tôm để mình làm bột nêm cũng như là mình làm muối tôm. Rồi sau đó thì Vành Khuyên cũng có những cái video mình tận dụng cái đầu tôm với lại vỏ tôm để mình nấu nước dùng hay là nước lèo đó. Thì hôm nay tiếp tục thêm một món ngon Vành Khuyên sẽ chia sẻ với những cái đầu tôm này. Đây là cái đầu tôm mà Vành Khuyên làm tôm khô. Nó dư ra thì mình bỏ vào trong tủ đông đá. Bây giờ mình sẽ nấu cái món này thiệt ngon và thiệt nhanh. Quan trọng là Vành Khuyên chia sẻ cho mình cách nấu làm sao cho cái đầu tôm nó ra nước ngọt và nó thiệt là thơm. Trước tiên mình cho vô chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Với cái đầu tôm này mình cũng đừng có tiết dầu, bởi vì chút nữa mình nấu xong thì mình có thể vớt bỏ ra. Xong mình sẽ cho cái đầu tôm vô để mình xào. Mình sẽ để lửa trung bình. Ở đây Vành Khuyên có là 300g đầu tôm. Sau đó mình xào cho nó thơm thì là thơm lên luôn. Lúc mà lột tôm khô Vành Khuyên còn để lại sót mấy con tôm đó. Mình lấy 2 tép tỏi mình bằm và cho vô luôn. Tôm khi mình xào trong tỏi nó sẽ giúp cho khử mùi tanh của tôm, đồng thời giúp cho cái nước lèo của mình thơm ngon hơn. Nếu như không có thời gian á, thì bây giờ mình có thể cho tôm này vô trong cái máy xay mình xay cho nhuyễn. Xong mình sẽ cho ra nồi để chút xíu mình nấu, nhớ lấy cái nồi lớn lớn. Để làm cho nước lèo ngọt thì Vành Khuyên cũng cho ở đây là 350g hành tây trắng. Cái hành tây trắng nó giúp cho cái nước lèo của mình nó ngọt như là bột ngọt vậy đó. Nếu không thích hành tây trắng thì mình có thể thay bằng củ cải trắng. Người Đức sử dụng hành tây trắng để mình nấu cho nó ra cái nước ngọt và nó thơm. 50g hành tây tím hoặc là hành tím cũng được. Với lại mình có 5 tép tỏi. Hành tây thì Vành Khuyên cắt dày khoảng 1cm, từng lát như vậy. Sau đó mình cho vô cái chảo luôn. Nếu mà mình thích cũng có thể cho vô muỗng canh dầu. Mình chiên lên cho hành nó thơm thiệt là thơm. Cái bước này giúp cho cái nước lèo của mình nó thơm, đồng thời nó sẽ ra nước ngọt đó. Đây là cái bí quyết mà Vành Khuyên nói nè. Tôm trong nồi thì mình sẽ cho vô khoảng 3 lít cho đến 3 lít 2 nước. Mình sẽ nấu ra khoảng 8 tô. Sau khi mình xào thơm rồi, lúc này mình cho hành tây vô trong nồi luôn. Và ban đầu mình nhớ nấu lửa thiệt lớn, chờ cho sôi. Để cho thơm thì mình cho thêm vài cái gốc của cây quế đó, tức là húng quế, hoặc là ngò rí, hoặc là ngò gai cũng được luôn, cái gốc của nó thơm lắm. Bây giờ mình sẽ đi bằm tỏi, hành tím, không cần nhỏ lắm. Với ớt thì mình bỏ hột. Nếu như nhà có con nít thì mình không có cần bằm nhuyễn, mình chỉ cắt ra như vậy. Cái ớt này nó cũng không có cay nữa. Vành Khuyên cũng có 750g cà chua, mình nhớ lựa cà chua chín đỏ và cứng. Sau đó thì mình cắt một nửa thì mình cắt muối cam hay là muối cau đó, nhớ bỏ cái cuống luôn. Cái này để chút xíu mình cho lên tô. Còn một nửa thì Vành Khuyên sẽ bằm, nó khoảng 3 trái á. Mình bằm cũng không cần nhuyễn lắm. Là như vậy là được nè. Rồi trong chảo mình sẽ cho 1 muỗng canh dầu ăn. Như Vành Khuyên có nói, mình đừng ngại cho dầu chút, mình vớt ra và chờ cho dầu nóng. Nếu mà có ớt nhỏ xay thì mình cho vô, nó sẽ lên màu đẹp hơn. Tuy nhiên nhà có con nít thành thử Vành Khuyên sẽ để lớn vậy luôn. Xong mình cho hành tím với lại tỏi, mình xào cho thiệt là thơm lên. Sau khi thơm rồi thì lúc này mình sẽ cho cà chua bằm nhỏ vô trước. Mình tiếp tục mình xào cho đến khi cà chua nó mềm. Cũng ở lửa trung bình luôn. Sau đó mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, rồi 2 muỗng cà phê đường cát.
1 muỗng cà phê muối. Tiếp tục mình đảo qua đảo lại cho cà nó đều với gia vị. Bây giờ mình đã thấy cà mềm rồi. Sau cùng thì mình cho cà chua cắt muối cam. Tiếp tục mình đảo một lúc nữa. Mình khuyên nghĩ là khoảng 1 phút hoặc là 1 phút 30 giây thì cà nó bắt đầu nó hơi mềm và nó cũng thấm vị một chút xíu. Mình sẽ cho cà chua muối cam với lại ớt ra ngoài đây. Mình để đây chút mình cho vô sau. Bây giờ cái nồi nước của mình nó cũng sôi bùng lên. Mình vớt hết mỡ dầu với lại bọt ra ngoài. Cà chua cắt nhỏ đã xào mình cho vô luôn. Đức người ta nghiên cứu là trong cái hột cà chua nó có cái chất tạo ngọt giống như là bột ngọt và cũng như là nó có tác dụng giảm huyết áp. Bây giờ mình đậy nắp và nấu lửa thiệt là nhỏ. Nấu cho đến khi nào mình thấy cái hành tây nó mềm để cho nó ra nước ngọt đó. Cà chua với lại hành tây nó giúp cho cái nước lèo của mình ngọt chung với lại vỏ tôm mà mình không cần xương. Rau trong món này sẽ có xà lách, rau thơm, các loại như là quế, húng quế đó, ngò gai hoặc là những cái loại rau thơm mà mình thích ăn. Bắp chuối bào cũng được nữa, rau muống bào, rau muống chẻ hoặc là bắp cải bào. Lúc này thì mùa lạnh ở Đức thành thử có gì thì mình khuyên sẽ nấu cái đó. Và thế cho rau muống bào, rau muống chẻ thì mình có cần tây. Cần tây này mình khuyên cũng đã có chia sẻ cách đây 8 năm rồi. Mình sẽ sử dụng cần tây thay cho rau muống bào, rau muống chẻ đó, ngon lắm. Bằng cách là mình sẽ lấy cái dao mình tước cái xơ. Và khi mua cần tây thì mình nhớ lựa cái nào mà nó đừng có xanh quá. Nếu mà nó xanh là nó già thì mình phải tước cái xơ cho thiệt kỹ. Sau đó thì có thể bào giống như là rau muống, hoặc là mình sẽ để xéo và mình cắt mỏng thiệt là mỏng giống như mình khuyên nè. Rau nêm thì mình có hành, mình có thể cắt cọng dài hoặc là cắt nhỏ, với ớt hoặc là ngò gai mình cắt nhỏ cũng ngon thơm lắm. Mình khuyên đã chuẩn bị tất cả các loại rau ra đây hết luôn. Nếu mình có cần tàu cũng thơm nữa. Ăn kèm thì mình có nước mắm ớt không pha. Chung với lại sa tế. Sa tế này mình khuyên cũng đã có chia sẻ trong video cách làm sa tế bằng cái món bún hôm trước á. Mình khuyên để cái link ở trên góc phải màn hình. Mình có thể ăn kèm với cơm hoặc là bún. Ăn bún thì mình nấu một nồi nước để mình trụng bún khô hoặc là tự làm bún từ cái máy làm mì. Hôm nay mình khuyên trụng bún sợi nhỏ, thường là 1mm nhưng mà hôm nay mình chỉ còn cái loại 1,2mm này thôi. Sau khi nồi nước sôi thì mình sẽ tắt bếp rồi mình cho cái bún vô. Cái kích cỡ 1,2mm này thì mình khuyên ngâm trong cái nước sôi này trong vòng 9 phút, tức là mình tắt bếp rồi sau đó mình đậy nắp lại, mình để 9 phút. Cũng tùy theo cái hiệu bún nữa. Quay lại cái nồi của mình. Sau khi mình khuyên nấu được 1 tiếng luôn á, mình kiểm tra mình thấy hành mềm. Mình càng nấu lâu thì nó sẽ càng ra nước ngọt. Lưu ý là khi mình nấu cái hành nó mềm rồi nó mới ra nước ngọt. Do đó nếu mà mình không có thời gian đó, mình cũng có thể xay hành nhuyễn rồi sau đó mình nấu cho nó nhanh mềm. Tất cả cái này mình sẽ vớt và bỏ ra. Lọc qua một cái rây để mình bỏ hết những cái cặn ra. Bỏ cái này đi. Đây là cái xác nè. Mình đã được một cái nồi nước lèo thiệt là ngon ngọt. Gia vị thì mình khuyên có khoảng 18 cho đến 20 gram đường phèn. Nếu mình cho đường cát thì cũng được nhưng mà đường phèn ngon hơn. 18 gram muối, lượng muối với lại đường cũng bằng nhau. 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Nếu mà mình thích ăn nhiều thì mình cho nhiều hơn tùy theo khẩu vị gia đình. Mình khuyên cho vô luôn. Thêm một bí quyết nữa để cho nồi nước lèo của mình thơm ngon đặc biệt, đó là mình khuyên lấy cái gốc của trái thơm, cái chỗ mà cái đầu ngọt bên dưới á, và mình cắt ra, mình lấy 150g, sau đó mình sẽ xay nhuyễn. Cho qua cái miếng vải lọc, mình vắt lấy 150ml nước thơm. Rồi mình cho vô nồi luôn. Sau đó mình nêm gia vị tùy theo khẩu vị gia đình. Mình khuyên cho 1 muỗng canh nước mắm ngon. Khi nào mình ăn thì mình mới cho nước mắm.
cũng như là mình cho nửa muỗng cà phê bột ngọt tùy thích. Lúc này kiểm tra bún cũng mềm rồi. Mình khuyên đổ ra rổ và mình sẽ rửa trong cái nước lạnh với lại cái nước nóng. Lưu ý là ở Đức cái nước từ vòi là uống được luôn á. Thành thử ra mình rửa nước nóng, nước lạnh nó sốc nhiệt á, thì bún của mình nó dai mềm ngon. Rửa cho đến khi nào mình nhìn thấy cái nước nó trong á thì thôi. Sau đó mình sẽ để ra rổ và chờ cho ráo nước. Mình sẽ chờ chút xíu cái nó ráo nước á, thì lúc đó bún nó sẽ dẻo ngon lắm. Mình sẽ bắt ra từng lọn vừa ăn. Mực thì mình khuyên mua cái loại này là 800g. Cái gói này là người ta cắt sẵn luôn, tức là người ta đã luộc sẵn, chín sẵn rồi đó. Này trong siêu thị Á Châu hoặc là siêu thị Đức đều có. Mình sẽ chờ cho nó tan đá một chút xíu và nó cũng nhanh tan lắm. Nếu mình có mực chưa chín á, thì cũng có thể làm giống như là trong video mà mình khuyên chia sẻ cách làm hủ tiếu á. Mình khứa những cái đường nhỏ nhỏ giống như trái thơm hoặc là trái thông. Mình khuyên sẽ rửa cho nó thiệt sạch. Rồi sau đó mình sẽ để ráo nước. Mọi thứ đã xong á, thì lúc này mình khuyên sẽ cho ra tô. Mình khuyên chia sẻ cách mình nấu. Do cái mực này nó chín sẵn, mình rửa xong bây giờ mình chỉ trụng vô trong nồi. Mình khuyên nghĩ là khoảng 1 phút đó là nó chín. Mực mình đừng nấu lâu quá, nó sẽ bị dai đó. Mình có thể trụng sẵn hết. Khi nào nhà có khách thì mình sẽ nấu một lượt. Cũng như là khi nào nhà có khách thì mình cho hết cà chua vô một lần luôn trong nồi. Rau thì mình có thể trụng, bún cũng vậy luôn. Trụng trong nước sôi mà có muối á. Mình khuyên thường thích rau sống. Mình khuyên chỉ trụng bún thôi. Cà chua cũng cho vô luôn. Bây giờ thì mình cho hành vô. Do cà chua chín sẵn thành thử không cần nấu lâu. Mỗi một tô mình cho 3 miếng cà chua, mực thì tùy thích. Lưu ý là mình phải nhớ cho thêm sa tế. Sa tế này nó cũng có cái vị đó. Hôm trước mình khuyên chia sẻ video rồi. Mình sẽ cho nước lèo ngập lên luôn. Mình cho hành, cho ngò rắc lên trên. Khi ăn thì mình sẽ cho hành phi nè, rau thơm, tùy thích. Và để cho ngon thì mình nhớ cho một chút xíu cái tỏi phi. Video mình khuyên cũng đã có chia sẻ rồi. Và như vậy là mình đã có những cái tô bún thiệt là ngon. Bún mực. Nhớ là mình ăn với lại rau quế cho nó thơm. Hoặc là ngò gai nữa. Cuối cùng thì cho tiêu. Rồi khi ăn thì mình cho thêm ớt nữa. Có bác anh chị em và các bạn nhìn thấy tô bún của Vành Khuyên có ngon không nè? Nếu mà thích thì vô bếp và cùng nấu liền cho gia đình. Mặc dù mình không có cần hầm xương, với sự tạo ngọt từ cà chua, thơm, với lại hành tây cũng như là vỏ đầu tôm, mình đã có một nồi nước lèo thiệt ngọt. Mình khuyên trộn lên để cô bác anh chị em và các bạn mình nhìn thấy nè. Sợi bún nó dai mềm, mực thì dai giòn, hơi chua nhẹ, vị rất là thanh luôn. Những khi nhà có khách thì mình nấu món này cũng tiện, hoặc là cho cuối tuần làm món ăn sáng cũng nhanh nữa. Mình có thể nấu nước lèo từ đêm hôm trước, cái sáng hôm sau mình thức dậy, mình chỉ cần cho cà chua vô nữa là mình xong luôn. Cái vị chua chua nó rất là dễ ăn, thành thử ra mình đãi khách ai cũng thích. Cà chua ăn nó bổ rất nhiều vitamin, trái thơm cũng vậy luôn. Các bác anh chị em và các bạn cùng nấu cho gia đình và nhớ kể cho Vành Khuyên nghe kết quả mình có thích món ăn này không nè. Nếu thích video Vành Khuyên chia sẻ thì đừng quên đăng ký kênh, bấm like, chia sẻ cho nhiều người cùng xem và nhớ đón coi video vào các ngày thứ 3, thứ 6 hàng tuần. Thỉnh thoảng thứ 5, chủ nhật Vành Khuyên có thời gian sẽ chia sẻ thêm. Chúc cô bác anh chị em và các bạn mình cùng có thêm nhiều món ăn từ những video Vành Khuyên chia sẻ. Mọi thắc mắc xin vui lòng ghi lại bình luận bên dưới. Vành Khuyên cảm ơn nhiều và xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới.